Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ xin hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm thế nào để tạo ra một cái video Việt Mic cực kỳ là đẹp mà lại miễn phí nha các bạn nhá. Ok. Thì hôm nay mình sẽ xin hướng dẫn và giới thiệu cho tất cả các bạn một cái app, đó là app VR Maker này. Đó đây nhá. VR Maker. Ok. Chúng ta có thể thay thế được cái app ứng dụng đó là KineMaster này. Mà KineMaster thì chúng ta đã phải mất phí. Thì bây giờ chúng ta có thể tạo được video trên VR Maker cực kỳ là miễn phí luôn. Ok, không lời gây lên thiên nữa thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào video chính, chủ đề chính. Trước tiên chúng ta sẽ đi vào ứng dụng này, app này, VR Maker. Đây là giao diện chính nhá. Thì trước tiên chúng ta muốn làm được một cái video Việt Mic đẹp ấy, thì chúng ta sẽ ấn vào nút dấu cộng này. Đó, thì ở đây là chúng ta sẽ có một cái mục đó là video và photo. Thì đây mình sẽ chọn cái mục photo nha các bạn nhé. Mà mình sẽ chọn một cái bức ảnh cực kỳ là đẹp. Đây. Ok, mình sẽ add vào này. Đó, đây là cái mục chính trong giao diện chính của chỉnh sửa trong VR Maker. Ở đây thì các bạn có thể kéo dài, kéo ngắn tùy. Vì cái app ứng dụng này chúng ta chỉnh sửa thì lúc không bị logo này, không bị mất phí này, mà cực kỳ là nhiều cái tiện ích hay ở bên trong này luôn. Rồi, đây là bức ảnh nha. Rồi tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ add một cái hiệu ứng, sóng nhạc hoặc là cái đĩa nhạc quay đi. Ok, chúng ta sẽ ấn vào cái mục là có chữ pip này các bạn này. Đấy nhá, pip này. Đó. Pip. Ok. Tiếp theo các bạn sẽ ấn vào dấu cộng này, add pip, có nghĩa là add video hoặc là photo. Đấy, tùy các bạn. Được chưa? Ở đây mình sẽ add video. Mình sẽ chọn một cái video bất kỳ. Đây. Mình sẽ chọn một cái add video đĩa sóng nhạc, đĩa quay này. Rồi đây, khi các bạn đã chọn được ra như thế này rồi thì các bạn sẽ kéo to phóng nhỏ tùy các bạn nha, để làm sao cân để cho cái sóng nhạc này nó nằm ở trong video nó hợp là được. Ok, khi các bạn đã chèn vào xong rồi, các bạn sẽ ấn vào cái nút pending này giúp mình nhá. Đấy. Khi các bạn ấn vào pending này, các bạn sẽ chọn vào cái mục thứ 3, đây mục 1 này, mục 2, mục 3 này. Đó, filter này. Rồi ok, các bạn tích xong giúp mình. Đó. Rồi các bạn sẽ test thử nhá. Đó, ok chưa? Đó, như vậy là đã xong. Thì khi các bạn add ra rồi, được như này rồi đúng không? Và bây giờ ví dụ các bạn muốn thêm chữ chẳng hạn. Thêm chữ thì ở trên đây nó cũng sẽ có chữ luôn này. Đấy, text này, các bạn sẽ vào text này, các bạn sẽ add này. Add vào đấy, các bạn thích gọi cái chữ gì tùy các bạn. Ví dụ như là thích thì đến này. Chẳng hạn như vậy thôi. Các bạn nào muốn gõ sao tùy các bạn. Thì ở đây các bạn để ý giúp cho mình này, ở dưới này này. Ở đây có cái mục là style này. Đó, style đó nghĩa là cái phông chữ, kiểu các cái kiểu. Đấy, ở đây này. Thấy chưa? Nói chung là rất nhiều chữ và cả hiệu ứng nữa. Đây ví dụ hiệu ứng nó nhảy lên này. Đấy. Đúng không? Cực kỳ là đẹp luôn. Nói chung là cái app Maker này thì cực kỳ là nhiều cái hiệu ứng hay cho các bạn lựa chọn đây. Ví dụ lắc lư này. Đấy. Lắc lư mạnh, lắc lư chậm này. Đấy, tùy các bạn. Đó, ví dụ chạy ra chẳng hạn. Đấy. Cái này thì tùy các bạn vào vạch thôi. Mình chỉ hướng dẫn sơ qua thôi. Đấy, ví dụ lắc lư đó cũng được đúng không? Ok, cái này mình sẽ tích, chọn cái này mình tích xong này. Rồi ở đây mình sẽ chọn thêm kiểu chữ này. Đấy. Các bạn sẽ, ví dụ các bạn sẽ chọn phông chữ. Các bạn chọn phông chữ nào nó đẹp thì các bạn chọn. Ở đây rất là nhiều phông chữ đẹp luôn. Đây mình sẽ chọn chữ lớp này. Nó có cái hình trái tim cho nó đẹp. Đấy. Ở dưới này mình sẽ chọn viền nha các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy chưa? Chọn viền rất là đẹp luôn. Đây mình sẽ chọn màu đỏ. Ok, tích sau. Đây cũng được này. Đấy.
Ở đây nó cũng có rất nhiều là cái kiểu chữ đẹp luôn. Thì các bạn muốn chọn kiểu nào tùy các bạn. Ok, đây mình sẽ để như chữ này đi. Rồi khi các bạn đã chọn xong rồi thì các bạn sẽ kéo nhé. Ở đây các bạn sẽ kéo cho nó hết cái khung ảnh này. Được chưa? Ok. Đây. Ở đây cái video nhạc của mình nó rất là dài. Mình sẽ cho dài hết luôn. Đó. Cái này cũng vậy, mình có sẽ kéo ra dài ra nhá. Cái hiệu ứng chữ này. Đó. Ok. Còn cái này mình có thể mình kéo lên kéo xuống được nhá, tùy nhá các bạn nhá. Đấy, ví dụ mình thích đặt đâu mình đặt, tùy các bạn. Đây mình có thể mình thích thì mình sẽ đặt đây. Hoặc ví dụ mình sẽ thu to thu nhỏ này. Được chưa? Đó. Ok. Nào chúng ta sẽ test thử nhá. Đó, các bạn thấy đẹp chưa? Một cách để cho chúng ta có thể tạo được một cái video Việt Mix ở trên ứng dụng VMaker, cực kỳ đơn giản luôn. Ở đây thì có thể rất chi là cái nhiều hiệu ứng hay và đẹp nữa. Ở đây mình sẽ chọn thêm một cái hiệu ứng này. Đây, các bạn có thể vào cái mục Dynamic Me chị này. Đó, thì các bạn sẽ chọn thêm cái hiệu ứng này. Đấy, ví dụ mình sẽ chọn thêm cho các bạn là đây, các bạn ở trong cái mục nó rất chi là nhiều luôn. Đấy, tùy các bạn vào đây các bạn thể chọn. Các bạn thích cái nào các bạn thể chọn là các bạn làm video nha các bạn nhé. Ở đây mình sẽ chọn một cái hiệu ứng này đi. Đâu nhỉ? Đây. Đó, sao mà cực kỳ là đẹp luôn. Ok, khi các bạn xong thì các bạn thích cái này rồi các bạn sẽ add vào nhá. Xong này. Ở đây nó có cái mục hiệu ứng này, các bạn sẽ kéo dài hết ra nhá. Tức là các bạn sẽ kéo dài hết cái video này. Ok chưa? Đó, để cho nó chạy hết đều cả cái video luôn. Rồi tiếp theo. Đó. Cực kỳ là đẹp đúng không? Rồi ok, tiếp theo ví dụ chúng ta có thể là chọn thêm một cái hiệu ứng là ví dụ như là đây. Rồi. Bây giờ mình sẽ không, thôi mình không chọn hiệu ứng nữa. Ở đây các bạn có thể chọn được khung hình nhé. Các bạn vào cái mục format này. Đấy, các bạn sẽ chọn được khung hình 16:9, 3:4, 1:1, 4:3, 16:9. Đó, ok. Tùy các bạn muốn điều chỉnh sao thì tùy ý các bạn nhé. Ok nhá. Rồi bây giờ xong rồi mình sẽ xuất video này ra nhé các bạn nhé. Thì các bạn sẽ ấn vào cái nút mũi tên bên trên này. Đó. Thì bắt đầu là cái video này nó sẽ tự khắc nó sẽ xuất ra. Video này nó xuất ra cực kỳ là nhanh luôn các bạn ạ. Ok, các bạn sẽ chờ trong giây lát để video xuất ra nhé. Các bạn mà thấy video của mình hay và hữu ích thì đừng quên cho mình xin một lượt like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé các bạn nhé. Mọi thắc mắc mà các bạn chưa hiểu về cái app VMaker này thì các bạn có thể bình luận ở dưới phần mô tả, phần bình luận nhé các bạn nhé. Đó, để cho mình có thể biết và giúp tất cả các bạn. Ok, video đang xuất ra, các bạn chờ trong giây lát. Nói chung là các bạn làm video Việt Mix hoặc là video bất kỳ một cái video nào mà các bạn muốn nhiều hiệu ứng hay đẹp thì các bạn có thể tải cái app này về các bạn sử dụng nhé các bạn nhé. Còn ở trên KineMaster cũng được nhưng mà nó phải mất phí vì nó phải có logo ấy, cho nên nhiều bạn không sử dụng được bản không có logo thì nó hơi phiền phức. Thì các bạn có thể sử dụng cái app này để các bạn chỉnh sửa video. Ok, khi đã xong rồi các bạn sẽ done cho mình. Rồi, và đây chúng ta sẽ quay trở lại mục ảnh. Đây, video chúng ta vừa xuất ra đây. Đó, bây giờ chúng ta sẽ test thành quả nhá. Ok chưa? Các bạn thấy video có đẹp không? Chắc chắn là đẹp rồi. Thì các bạn nào thích làm video Việt Mix hoặc là video tất cả đại loại đây thì các bạn có thể tải cái app này về các bạn chỉnh sửa video nha các bạn nhé. Ok, video hướng dẫn của mình thì đến đây xin tạm dừng. Thì chúc tất cả các bạn làm được nhiều cái video đẹp và ưng ý.
Và cũng đừng quên cho mình xin một like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé các bạn nhé. Ok. Mọi thắc mắc các bạn có thể liên hệ trực tiếp qua Facebook cho mình sẽ để đường link Facebook ở dưới phần mô tả. Và các bạn có thể bình luận những ý kiến hoặc là ví dụ các bạn chưa hiểu và chưa biết thì có thể là bình luận ở dưới phần bình luận nhé các bạn nhé. Ok. Chào tất cả các bạn, hẹn gặp lại tất cả các bạn trong video tiếp theo.